Có tiền đấy. Con nào?
Cân nào? Đấy chọn này 20 cân đi. Mình được 15 cân. 20 cân nhé. Vâng. Nguyên cái gùi này nó đã đi 2 cân. Ừ. Đấy, thì phải lấy thêm Lấy thêm cho lấy bao nhiêu cân nữa. 7 Thế cân lấy nữa. không quả đẹp cũng được. Tết con ngọ là đẹp đẹp tí. Ui giời, Tết cánh Đi đẹp. chợ. Cánh đẹp. Đẹp đẹp thì cắt chỗ này. Đấy. Có mấy quả, có mấy quả này. đẹp. Những cái quả nhỏ nhỏ nó sẽ Đấy, đẹp. đấy, sáng rồi, sáng. Nặng mà. Trừ bì đi. Nếu bao nhiêu thì cứ lấy vào hả? Vâng đây rồi. Chỉ cần là 25 thạch. Trừ bì sau nhé. Hà Nội mà hôm nay mùng 6 mà cái cánh này đẹp thích lắm. Vâng, đấy cho Đó, nên được ra. cho lựa lựa mấy cái cánh đẹp đấy để đi tí ra bầy nó đẹp đấy chứ. Đây. Ngon dã man. Về thì lau nước gì? Tí cháu lau sau vậy. Cái khăn mềm nhá, khăn mềm nhá, bắt đầu nhúng nước vào, lau qua nó sạch ngay rồi, rút vào nó rửa ấy. Mật nó tiết ra xong bắt đầu nó kết vào, xong có nắng nó khô này nó xong rồi nhúng nước cái là nó tụt ra. Mật nó ra mà đấy, đấy sạch chỗ này sạch đấy, lau xuôi cánh thì nó không Ý đi. là chú cũng phải lau hết cái kia. Lau hết đấy, nếu là nó đen phải lau. Kỳ công nhỉ. Phải xuôi cánh thôi chứ đấy. Lau hết đống kia cũng kỳ công phết đấy chứ. Đấy. Vâng, xin. Tròn 1 cân phải nhé. Từ con dâu thì phải từ con dâu 25 thôi à? Ok xong. Từ con dâu này ba mẹ chồng mở hàng mở họ. Thật đấy là mẹ chồng. Vừa cắt tươi vừa nói là 3 cân. Chính những cái quả nhỏ nhỏ đang cái này ngon lắm là. Đi ra cây kia rằng. Chọn rồi đấy. Cô lấy nữa không? Không trang điểm cũng đẹp xinh rồi. Dạ con mới mua quả mít đâu. 6.000 2 mớ không bán à? Không mua sen ở bên Lấy 2 mớ thì 6.000. Mua sen bên này.
về đi. Về. Bạn không bảo ngon đã thôi, người này ngon lắm, rong đỏ. Anh rong đỏ chú mới về á. Bao nhiêu con bán bấy nhiêu. Cả đấy cũng ngon đấy bạn. Căng này. Đây có quả bao nhiêu nhỉ? 37 có cân. Chị em mình ăn thì cùng nhau vào bảo là ăn món này đấy xong bao nhiêu thì là đấy không có mẹ kia nó các bạn ở nó lại trước xong bắt đầu công ty 500 nó bảo 1 triệu ấy kiểu đấy đấy đặt cái kiếm để về à các bạn luôn à đã các bạn chị vừa bảo bao nhiêu cả đấy hả chị? Gọi là 30 70 là 100 kéo tất cả. Có sữa đặc không? Cháu nó lo sữa đặc. Đâu nhỉ? Giống nhau thôi cô nhỉ? Cái trắng thì 30, cái đỏ thì 25.
Mấy đứa hẹn đò lắm này. Nào khôn rồi. Ở đây đi học lại. Bạn đi. Đây là của bạn cho có. Nên đặt. Có tiền đâu? Cho có nào. Bạn đặt cho có đấy đi này. Lấy tôi ăn cho đi xong rồi. Xem ăn với mì. Cho bạn này bạn. Em này nào rồi? Phải. Alo. Ngồi đi đây. Tiền nào bác này rồi. Trường này đã được từ bao năm thích. Không lấy là chứ. Còn mấy học thị trấn thì hàng ngày cấp đi về á? Năm nay chị học về.